Chào mừng bạn đến với kênh Khách Điếm Tiên Hiệp. Lưu ý video được tạo dựng và lồng tiếng bởi AI. Video chỉ mang tính chất giải trí và phục vụ cộng đồng. Vào ngày đại hôn, chú rể đã đi trốn cùng người tình. Tiếng bàn tán chói tai lọt qua cỗ kiệu nghe rõ mồn một. Triệu Cẩm Thư đã dẫn theo người tình Tô Uyển Nhi bỏ trốn rồi. Chậc chậc, đây là ép cưới quá đáng mà. Người ta thà bỏ trốn chứ không thành cưới. Thẩm gia đã sa sút bao nhiêu năm rồi, vẫn cứ bám víu lấy chút ân tình năm xưa không buông. Nặng nặc bắt hầu phủ người ta phải cưới con gái nhà mình, ép cưới. Rõ ràng là Định Viễn hầu phủ chủ động tới cửa cầu hôn mà, vì nhớ tới ơn cứu mạng năm xưa của lão hầu gia nên mới đồng ý môn tất này. Mà hầu phủ là muốn mượn nhân mạch của Thẩm gia để dọn đường thăng quan cho Triệu Cẩm Thư. Bây giờ thì hay rồi, chú rể bỏ chạy rồi, nước bẩn đều hắt hết lên người ta, ta liền xốc rèm kiệu tự mình bước ra. Tân khách khắp viện đều đang chờ xem trò cười của ta đang định lên tiếng ra tay, đột nhiên truyền đến giọng nói của mẹ chồng Lâm Phượng Nương. Thẩm, Triệu hai nhà năm xưa định ra hôn ước, đâu có chỉ định ai sẽ là người cưới. Cẩm Thư không xứng với Thẩm tiểu thư. Mặc Nhi, con có bằng lòng không? Hắn là con nuôi của Định Viễn hầu. Tiêu Mặc toàn thân toát ra khí tức của Sa Trường. Tiêu Mặc giọng nói không lớn nhưng lại dõng dạc, mạnh mẽ, lại còn oán khí. Hồ đồ, đây là vợ của Cẩm Thư lại cho Mặc Nhi. Cẩm Thư trở về thì làm thế nào? Cẩm Thư trở về sao? Nó cùng người ta bỏ trốn rồi, còn mặt mũi nào trở về? Cho dù trở về, chẳng lẽ còn bắt Thẩm Phúc Nhi đợi nó, để nó cùng lúc lấy cả vợ lẫn? Triệu Lập bị nghẹn họng không nói được lời nào. Thẩm cô nương, Mặc Nhi tuy không phải do hầu phủ thân sinh, nhưng nhân phẩm, bản lĩnh đều ở trên Cẩm Thư. Nếu cô đồng ý, bây giờ liền bái đường. Nếu cô không đồng ý, ta đích thân đưa cô về Thẩm gia, bồi thường cần có sẽ không thiếu một phân. Thẩm gia đã không chịu nổi trò cười lần thứ hai rồi, thể diện của phụ mẫu không thể bị vứt xuống đất trà đạp. Con đồng ý. Ta quỳ trước mặt mẹ chồng, hai tay dâng trà. Mẫu thân, mời dùng trà. Mẹ chồng nhận lấy trà uống một ngụm, vành mắt lại đỏ lên. Bà đưa tay tháo xuống từ bên hông một chùm chìa khóa, đặt vào lòng bàn tay ta. Đây là chìa khóa kho riêng của nương, từ hôm nay trở đi sẽ giao cho con. Kho riêng, Vũ gia là đệ nhất đại chu, hoàng thương của hồi môn của mẹ chồng Phú Khả Địch Quốc. Chìa khóa này vừa đưa ra, đại cô tử Triệu Cẩm Sắt là người đầu tiên nhảy ra. Mẫu thân, sao người có thể giao chìa khóa kho riêng cho một người ngoài? Nhị cô tử Triệu Cẩm Giao cũng hùa theo. Cô ta mới bước qua cửa, ai biết cô ta dắp tâm chuyện gì. Tam cô tử Triệu Cẩm Tú không lên tiếng, nhưng sắc mặt âm trầm. Nó là con dâu ta, không phải người ngoài. Ngược lại là các người. Con gái gả đi như bát nước hắt đi, lại về nhà mẹ đẻ chỉ tay năm ngón. Các người mới là người ngoài. Mẹ chồng ta không thèm để ý đến nắm lấy tay ta vỗ vỗ. Hảo hài tử, sau này hầu phủ chính là nhà của con. Ta cầm chùm chìa khóa đó mà cảm thấy bỏng tay. Ta lén lút nhìn Tiêu Mặc ở bên cạnh, trên mặt nam nhân này chẳng có chút biểu cảm nào, xem ra hắn cũng không muốn cưới, chỉ là nể mặt mẹ chồng nên mới đồng ý. Cũng tốt, thân ai nấy lo, không can thiệp lẫn nhau. Tiêu tướng quân, ta có lời muốn nói với ngài. Hôm nay thành hôn là do tình thế ép buộc, ta không ép ngài coi ta là thê tử, ngài cũng đừng mong ta coi ngài là phu quân. Sau này thân ai nấy lo, chia giường mà ngủ, không làm phiền nhau. Được. Ta còn tưởng hắn sẽ từ chối, không ngờ hắn lại sảng khoái như vậy. Đèn tắt, ta nhắm mắt lại, trong đầu lại không ngừng suy nghĩ mẹ tại sao lại đối tốt với ta như vậy. Còn cả ánh mắt Tiêu Mặc nhìn ta cũng không bình thường. Ta càng nghĩ càng tỉnh táo, trằn trọc mãi không ngủ được. Nửa đêm về sáng ta mới mơ màng thiếp đi. Trong lúc nửa tỉnh nửa mê, ta nghe thấy một giọng nói trầm thấp, lần này. Đến ngày lại mặt, mẹ chồng đã chuẩn bị 5 chiếc xe ngựa quà lại mặt. Đại cô tử từ bên trong xông ra. Mẫu thân, quà lại mặt sao lại chuẩn bị nhiều thế này? Ta chuẩn bị cho con dâu ta. Liên quan gì đến cô? Triệu Cẩm Sắt cắn môi, ánh mắt như tẩm độc. Ta liếc nhìn một cái, không xoay người bước lên xe ngựa. Đến Thẩm gia, mẹ ta, Chu thị đã sớm đứng vừa thấy ta liền đỏ hoe vành mắt. Nương, con vẫn khỏe. Nhạc mẫu đại nhân tại thượng, tiểu tế thỉnh an nhạc mẫu. Hảo hài tử, mau đứng lên. Cha ta từ bên trong bước ra, Tiêu Mặc lại hành lễ. Nhạc phụ đại nhân. Tiểu tế nghe nói nhạc phụ yêu thích thư pháp, đặc biệt tìm kiếm bản thư pháp của Lý Bắc Hải tiền triều, mong nhạc phụ vui lòng nhận cho. Chân tích của Lý Bắc Hải, trên thị trường ngàn vàng khó cầu. Cái này quá quý trọng rồi, nhạc phụ thích là tốt rồi. Ta nhớ không lầm, Tiêu Mặc đã chuẩn bị những tâm huyết này từ lúc nào chứ? Sau bữa trưa, mẹ kéo tay ta vào trong phòng, đóng cửa lại liền hỏi, nói cho nương biết, Mặc Nhi đối với con thế nào? Rất tốt ạ, con đừng gạt nương. Nương nhìn ra được, đứa trẻ đó nhìn con ánh mắt không bình thường. Không bình thường thế nào ạ? Giống như đã đợi rất lâu mới đợi được con.
con cũng có cảm giác như vậy, nhưng con rõ ràng đâu có quen biết chàng. Thôi được rồi, con sống tốt là được. Trên xe ngựa lúc về thành, ta lườm Tiêu Mặc, có phải chàng cố ý không? Cố ý cái gì? Mua chuộc người nhà ta. Nhạc phụ nhạc mẫu đều là người tốt, ta thực lòng yêu mến họ. Thật sự rất nghiêm túc mà. Khi xe ngựa sắp đến cửa hầu phủ, bên ngoài đột nhiên ồn ào lên. Ta vén rèm xe nhìn ra, sắc mặt liền sầm lại. Triệu Cẩm Thư đang đứng ở cửa hầu phủ, bên cạnh còn có Tô Uyển Nhi đi theo, dáng vẻ liễu rủ đón gió, nửa thân người đều dựa sát vào người Triệu Cẩm Thư. Triệu Cẩm Thư nhìn thấy xe ngựa, mắt sáng lên, Thẩm cô nương, ta về rồi. Mấy ngày nay khiến cô nương phải lo lắng rồi. Uyển Nhi, nàng là người phụ nữ của ta, ta sẽ xin mẫu thân làm chủ, cho Thẩm cô nương làm chính thê, Uyển Nhi làm bình thê, cùng nhau rước vào phủ. Mẹ chồng đã từ trong phủ bước ra, bà không nói hai lời, vung thẳng cánh tay tát một cái bốp vào mặt Triệu Cẩm Thư. Triệu Cẩm Thư bị đánh cho ngu người, trong mắt đầy vẻ không dám tin. Mẫu thân, người đánh con. Đánh chính là Mi đó. Ngày đại hôn lại cùng con hồ ly tinh này bỏ trốn. Mi còn có mặt mũi trở về sao? Mi một mặt muốn mượn Thẩm gia để đi theo con đường văn quan, một mặt lại xem nhẹ Phúc Nhi, cùng người trong lòng bỏ trốn. Làm sao? Mi là bạc từ trên trời rơi xuống hay sao? Đã bẩn thỉu hôi hám rồi còn dám lết về, bắt Phúc Nhi phải coi Mi như báu. Từ hôm nay trở đi, Triệu Cẩm Thư không còn là công tử của hầu phủ ta nữa. Người đâu? Đuổi hai kẻ này đi cho ta. Ta là công tử của hầu phủ mà. Mẫu thân, mợ không thể đối xử với biểu ca. Biểu ca đã hiếu kính với mợ hơn chục năm nay. Nếu không có biểu ca ở đây, một phu nhân không có con nối dõi như người, nếu ở nhà người khác đã sớm bị hưu rồi. Lời này vừa thốt ra, bá tánh vây xem lập tức bàn tán xôn xao. Hầu phu nhân không thể sinh con ư? Thảo nào lại nhận nuôi nhiều đứa trẻ như vậy? Vậy thì Triệu Cẩm Thư cũng không phải là con ruột rồi. Hầu gia đối với hầu phu nhân tốt thật đấy. Khóe miệng Tô Uyển Nhi khẽ nhếch lên, đang đợi xem mẹ chồng ta không xuống đài được. Tô cô nương, cô nói mẹ chồng ta không thể sinh đẻ sao? Lẽ nào ta nói sai? Cô nói sai rồi. Người không thể sinh là cữu cữu của cô, Triệu Lập đấy. Cô nói bậy, cữu cữu làm sao lại? Làm sao lại không? Năm xưa, ngay ngày thành hôn, ông ta đã phụng mệnh đi Tiễu Phỉ. Lúc tác chiến đã bị thương ở mệnh căn, từ đó không thể nhân đạo. Chuyện này các người cứ đi hỏi ông ta, xem ông ta có dám phủ nhận không. Mợ, sao mợ dám vu khống cữu cữu? Vu khống sao? Mang đồ ra đây. Dạ. Mẹ chồng sai hạ nhân phát cho bá tánh vây xem mấy cuốn sổ. Con số trên sổ sách lớn đến kinh người. Bá tánh vây xem xong đều hít một. Trên này ghi chép lại những năm qua của ta, chi phí ta bỏ ra cho tất cả các con nuôi con gái nuôi của hầu phủ. Từng khoản đều ở trên này. Chỉ tính riêng chi phí cho một mình Triệu Cẩm Thư đã đủ cho gia đình bình thường ăn mấy đời rồi. Hầu phu nhân đối với mấy đứa con nuôi này thật sự là moi tim móc phổi ra chăm sóc mà. Nuôi một con chó nó còn biết vẫy đuôi. Tên Triệu Cẩm Thư này thì hay rồi, dẫn theo người phụ nữ khác về đòi cùng lúc lấy cả vợ lẫn lẽ. Mẫu thân, người đây là muốn hủy hoại con sao? Ta nuôi ngươi hơn 10 năm, ngươi chính là báo đáp ta như vậy sao? Cút. Mợ không nhận biểu ca, sẽ không sợ cữu cữu trở về trách tội mợ sao? Sẽ không sợ cữu cữu bỏ mợ sao? Triệu Lập nếu như dám hưu ta, cứ bảo ông ta tới đây, ta ngược lại muốn xem ông ta có cái mặt mũi đó không. Màn kịch tàn. Ta đi theo mẹ chồng về phủ, lúc đi ngang qua người Tiêu Mặc, ta chú ý thấy biểu cảm của chàng, giống như đã sớm biết sẽ như vậy. Ý nghĩ đó trong lòng ta ngày càng lớn. Bọn họ nhất định có chuyện giấu ta. Ngày mà lão phu nhân và Liễu thị trở về, lão phu nhân vừa bước vào cửa, gậy trống đã hung hăng đập mạnh xuống đất. Vũ thị, cô quỳ xuống cho ta. Mẹ chồng đứng ở giữa nhà chính, không hề nhúc nhích. Lão thân rời đi chưa tới 5 ngày, cô đã quậy cho hầu phủ gà bay chó sủa, long trời lở đất. Vợ của Cẩm Thư lại đem cho tên con nuôi kia. Cô còn dám trước mặt công chúng hắt nước bẩn lên người hầu gia. Cô là muốn làm mất hết mặt mũi của hầu phủ mới cam tâm sao? Những đứa trẻ đó từ đâu mà ra? Trong lòng lão phu nhân tự rõ. Liễu thị đứng đằng sau lão phu nhân, cúi đầu không nói lời nào, nhưng khóe miệng lại nhếch lên một nụ cười. Còn cô nữa, Thẩm gia dạy cô quy củ thế nào vậy hả? Đạo lý một nữ không thờ hai chồng cô cũng không hiểu sao? Cô là con dâu do Cẩm Thư cưới về cửa, sao có thể tái giá chứ lỗi? Cần xác nhận cha mẹ cô có thể dạy ra đứa con gái như cô, cũng chẳng phải loại tốt đẹp gì. Chửi con thì thôi đi, lại còn chửi cả cha mẹ con. Lão phu nhân, lời này của người không đúng. Tổ phụ của con năm xưa từng dạy dỗ thánh thượng, theo như lời lão phu nhân nói, thánh thượng cũng không phải là người tốt đẹp gì sao? Ngươi cái gì? Lão phu nhân muốn chửi người thì trước tiên hãy tự lượng sức mình có bao nhiêu cân lượng đi. Thẩm gia ta dù có sa sút đi chăng nữa cũng là dòng dõi thư hương từng được thánh thượng ngợi khen.
Lão phu nhân chỉ là một phụ đạo, miệng ra là lăng mạ triều đình mệnh quan, truyền ra ngoài. Mất mặt chính là hầu phủ đấy. Lão phu nhân tức đến mức tay run lẩy bẩy. Liễu thị vội vàng tiến lên đỡ lấy lão phu nhân. Thẩm cô nương, lão phu nhân là trưởng bối, sao cô có thể nói chuyện với bà ấy như vậy? Liễu thị mặc một bộ y phục màu sắc thanh nhã, nhìn qua giống hệt một xương phụ an phận thủ thường. Nhưng ta lại chú ý thấy trên cổ tay bà ta đang đeo một chiếc vòng ngọc bích có nước ngọc cực tốt. Nước ngọc loại đó không phải gia đình bình thường nào cũng có được. Liễu cữu mẫu nói đúng. Bất quá cữu mẫu dẫu sao cũng là khách cư ngụ tại hầu phủ, vẫn là nên ít xen vào chuyện của chủ nhà thì hơn. Triệu Lập từ bên ngoài bước vào, sắc mặt xanh mét. Ông ta liếc nhìn mẹ chồng ta một cái, cuối cùng nhìn sang Tiêu Mặc. Ngươi đi ra ngoài cho ta. Tiêu Mặc. Phụ thân có chuyện gì thì cứ nói thẳng. Phu nhân, bà náo loạn đã đủ chưa? Mặt mũi của hầu phủ có còn cần nữa không? Hư, mặt mũi của hầu phủ sao? Triệu Lập, ông muốn mặt mũi thì đừng làm ra những chuyện không biết xấu hổ. Ánh mắt Triệu Lập sầm xuống, sát ý đó lại xuất hiện rồi. Ta nhìn thấy vô cùng rõ ràng. Lần này không phải là ảo giác. Đêm đó, ta nằm trên giường trằn trọc mãi không ngủ được. Sự bảo vệ của lão phu nhân đối với Triệu Cẩm Thư không hề bình thường, đều là con nuôi, tại sao lại đối xử khác biệt như vậy? Còn cả Liễu thị nữa, một quả phụ xương cư, tại sao lại sống ở hầu phủ nhiều năm như vậy? Ta ngồi dậy, liếc nhìn Tiêu Mặc đang nằm trên sạp quý phi. Chàng chưa ngủ đúng không? Ta muốn tới viện của Liễu thị xem thử. Hai người lật tường vào trong viện của Liễu thị. Ta không ngờ khinh công của Tiêu Mặc lại tốt như vậy, đưa ta lật tường đáp đất mà không phát ra một chút tiếng động nào. Trong phòng Liễu thị vẫn còn sáng đèn. Ta và Tiêu Mặc ngồi xổm dưới bộ cửa sổ, nghe thấy bên trong có người đang nói chuyện. Hôm nay ủy khuất cho nàng rồi. Là giọng của Triệu Lập. Ta không ủy khuất, chỉ là đau lòng cho Thanh Nhi. Vũ thị lại làm nhục nó trước mặt bao người như vậy. Nó về nhà khóc suốt cả một đêm, ráng nhịn thêm một chút, đợi thời cơ đến. Ta tự có sắp xếp. Cửa mở ra, Triệu Lập từ bên trong bước ra, chỉnh lại y bào. Ta nhìn chằm chằm vào bóng lưng của ông. Ý nghĩ đó trong đầu ta ngày càng trở nên rõ ràng. Triệu Lập bước ra từ phòng Liễu thị. Đêm hôm khuya khoắt, cô nam quả nữ, ông ta không phải là không thể sinh sao? Sao ta lại không nghĩ tới chuyện này chứ? Chàng đã sớm biết rồi phải không? Tiêu Mặc không trả lời, nắm lấy tay ta, về trước đã. Mẹ chồng đang uống trà, nghe xong tay cũng không run lên dù chỉ một chút. Mẹ chồng đặt chén trà xuống. Ta đã sớm biết rồi. Mẫu thân đã biết. Những năm qua ta vẫn luôn điều tra. Triệu Lập căn bản không hề bị thương. Ông ta và Liễu thị đã sinh ra cả một bầy con. Triệu Cẩm Thư, Triệu Cẩm Sắt mấy tỷ muội toàn bộ đều là giống nòi của ông ta. Ta nhận lấy sấp giấy kia, trên đó ghi chép chi chít thời gian, địa điểm, nhân chứng. Lão phu nhân cũng biết chuyện này sao? Bà ta chính là chủ mưu. Năm xưa chính bà ta đã sắp xếp cho Liễu thị vào phủ, cũng là bà ta ép ta phải nhận nuôi mấy đứa trẻ đó. Nói cái gì mà cô nhi quả mẫu đáng thương, toàn là lừa đảo hết. Mẫu thân dự định sẽ làm gì? Ta muốn cho bọn họ sống không bằng chết. Nửa tháng tiếp theo, mẹ chồng cắt đứt toàn bộ tiền trợ cấp cho hầu phủ. Trước đây chuyện ăn mặc chi tiêu của cả hầu phủ trên dưới, chi phí hàng tháng của ba người cô tử, toàn bộ đều là xuất ra từ kho riêng của mẹ chồng. Bây giờ bà không chi ra nữa. Người đầu tiên không chịu đựng nổi là Triệu Cẩm Sắt. Được gả cho con trai của hộ bộ thị lang. Nhà chồng tuy không nghèo, nhưng không có sự chu cấp của mẹ chồng ta. Ngày tháng của ở nhà chồng một ngày càng khó sống hơn. Triệu Cẩm Sắt chạy về hầu phủ, vừa vào cửa liền khóc lóc. Mẫu thân, người không thể không quản con được. Con sắp sống không nổi ở nhà chồng nữa rồi. Ngươi không phải nói ta là người ngoài sao? Tiền của người ngoài mà ngươi cũng không biết xấu hổ mà đến. Triệu Cẩm Sắt bị nghẹn đến mức không thốt nên lời. Triệu Cẩm Dao và Triệu Cẩm Tú cũng lần lượt quay về xin tiền, toàn bộ đều bị mẹ chồng cản lại đuổi về. Không còn cách nào, Triệu Lập đành hạ mình tới tìm mẹ chồng. Cú núm xuống nước nói lời ngon tiếng ngọt. Mẹ chồng trực tiếp sai hạ nhân chặn ông ta ở ngoài cửa. Vũ thị, bà đừng có hối hận. Điều ta hối hận nhất chính là gả cho ông đấy. Chưa qua mấy ngày, khi ta và Tiêu Mặc đang ra ngoài, một đám người bịt mặt xông tới. Tiêu Mặc dứt khoát vung vài đường quyền đã đánh gục toàn bộ đám người đó. Bắt người trói đám hộ viện này lại, đưa đến Kinh Triệu phủ. Kinh Triệu Doãn vừa nhìn thấy là người của hầu phủ thì đau cả đầu, nhưng chứng cứ vô cùng xác cũng đành phải lập án. Chuyện làm càng ngày càng lớn. Thuyết thư tiên sinh ở các quán trà trong kinh thành đã đem chuyện xấu của Triệu gia biên soạn thành thoại bản, nói rằng Định Viễn Hầu ngoài mặt là một chính nhân quân tử, sau lưng lại là một phường nam đạo nữ sướng. Ta và mẹ chồng ngồi trong nhã gian trên lầu 2 của quán trà, lắng nghe giọng nói trầm bổng nhịp nhàng của Thuyết thư tiên sinh bên dưới. Phúc Nhi, con cảm thấy, con nghĩ tiếp theo bọn họ sẽ làm thế nào? Chó cùng rứt dậu, chỉ sẽ càng điên cuồng hơn thôi, đúng không? Bọn họ càng điên cuồng, chết sẽ càng nhanh. Sắp rồi, tin tức ở biên quan sắp đến rồi. Mẫu thân làm sao biết biên quan sẽ có tin tức? Mẹ chồng nâng chén trà lên, khóe miệng khẽ nhếch lên.
Đoán thôi, nửa tháng sau, chiến báo truyền đến, Bắc địch Phạm Cảnh liên tiếp phá được 3 tòa thành, ai có thể xuất chinh điểm soái? Thần nguyện đi, xin ân chuẩn. Liễu thị dẫn theo 4 tỷ đệ Triệu Cẩm Thư đến cổng thành tiễn đưa, một nhà 6 người đứng cùng một chỗ. Liễu thị tận tay khoác áo choàng cho Triệu Lập, Triệu Cẩm Thư ở bên cạnh đưa kiếm cho. Cảnh tượng đó, người không biết còn tưởng bọn họ mới là một gia đình thực sự. Mẹ chồng đứng trên tường thành nhìn từ xa, ta đứng bên cạnh bà. Mẫu thân không ra tiễn sao? Tiễn cái gì chứ, ngày tàn của ông ta đến rồi. Mẫu thân đã sớm biết biên quan sẽ đánh trận sao? Biết. Vậy mẫu thân cũng biết trận chiến này Triệu Lập đánh không thắng. Không có nhân mã của ta, không có lương thảo của ta, ông ta lấy cái gì để thắng? Triệu Lập những năm qua đánh trận, dựa vào không phải là bản thân ông ta, mà là mẹ chồng ta chống đỡ ở phía sau. Nhân mã là do mẹ chồng sắp xếp, lương thảo là do mẹ chồng cung cấp. Lần này mẹ chồng không cung cấp nữa. Tiêu Mặc cũng đi. Thánh thượng phong chàng làm phó tướng. Ta hé miệng, muốn nói là không lo lắng, nhưng lời đến khóe miệng lại nuốt vào trong. Ngày đại quân xuất phát, ta đi tiễn Tiêu Mặc. Tiêu Mặc mặc áo giáp cưỡi trên lưng ngựa, cả người giống như biến thành một người khác, mà là một vị tướng quân thực thụ. Chàng lật người xuống ngựa, đi đến trước mặt ta, đợi ta trở về. Cái này nàng bảo quản giúp ta. Miếng ngọc này là mẹ chồng đưa cho Tiêu Mặc, có thể điều động các cao thủ được sắp xếp trong quân. Đợi ta lấy lại tinh thần, Tiêu Mặc đã quất ngựa rời đi rồi. Đất bay mù mịt, bóng lưng chàng càng lúc càng nhỏ dần. Ta đứng ở cổng thành, nắm chặt khối mặc ngọc kia, trong lòng bỗng nhiên cảm thấy trống rỗng. Sau khi Triệu Lập xuất chinh, người nhà họ Triệu lại ở hầu phủ diễu võ dương oai suốt 3 ngày. Triệu Cẩm Thư đi đường bước đi cũng mang theo gió. Thấy ta liền hừ lạnh, đợi cha Khải Hoàn trở về, xem các người còn kiêu ngạo thế nào được nữa. Đợi cha lập công trở về, xem những gia đình nhà chồng kia làm sao cầu xin bọn ta quay về. Lão phu nhân càng là quét sạch bộ dạng suy sụp trước đó, ngày nào cũng gọi mẹ chồng đến nhà chính để lập quy củ. Vũ thị, cô nếu đã vẫn là con dâu của hầu phủ, thì nên giữ bổn phận của một người con dâu. Ngày mai giao chìa khóa nhà kho ra đây, để cho Diêu thị. Quản gia, nghe rõ chưa? Lỗi, cần xác nhận. Cô đây là thái độ gì hả? Thái độ của ta chính là đợi Triệu Lập trở về rồi tính. Ta ở ngoài sân chờ, thấy mẹ chồng đi ra, liền nhỏ giọng hỏi, mẫu thân, Triệu Lập thật sự sẽ bại sao? Con thử đoán xem. Ta không đoán, nhưng ta chú ý thấy mẹ chồng mỗi ngày đều sẽ nhận được một bức mật thư, xem xong liền cất đi. Thư đến từ đâu ta không biết, nhưng mỗi lần xem xong thư, tâm trạng của mẹ chồng đều rất tốt. Báo, Triệu Nguyên soái trận đầu thất lợi, 3.000 quân tiên phong toàn quân phúc 1. Liên tiếp phát 3 đạo kim bài thúc giục Triệu Lập xuất chiến. Triệu Lập rụt cổ trong thành không dám xuất binh, binh sĩ bắt đầu đào ngũ, sĩ khí sút kém, mà thái tử lại bị vây hãm, sống chết không rõ. Thánh thượng chấn nộ, tức giận đập vỡ ngay chén trà tại trận. Triệu Lập lầm lỡ quốc gia. Tin tức truyền về kinh thành, cửa hầu phủ đã bị vây kín, 3 tánh ném trứng gà thối, 3 vạn đại quân cứ như vậy bị ông ta nướng sạch. Thái tử nếu như xảy ra mệnh hệ gì, cả nhà Triệu Lập đều phải bồi táng. Không phải là bách chiến bách thắng sao? Không thể nào. Hầu gia sẽ không bại. Nhất định là Vũ thị giở trò quỷ, là bà ta đã cắt đứt lương thảo, triệt thoái nhân thủ, nên hầu gia mới bại trận. Ta giở trò quỷ sao? Nhân mã của ta, lương thảo của ta, ta thích rút thì rút. Ông ta có bản lĩnh thì tự mình đi mà đánh trận đi. Mẹ chồng đã sớm biết Triệu Lập sẽ bại. Không đúng, nên nói là mẹ chồng chính là đã tính toán chuẩn xác Triệu Lập sẽ thảm bại. Báo, Tiêu tướng quân dạ tập doanh trại địch, bắt sống con trai của tướng địch, ép lui quân địch 30 dặm, hay cho một Tiêu Mặc. Truyền chỉ, bãi miễn chức vị chủ soái của Triệu Lập, áp giải hồi kinh. Tiêu Mặc tiếp nhận chức Bình Bắc đại nguyên soái, toàn quyền chỉ huy chiến sự. Tin tức truyền đến hầu phủ, người nhà họ Triệu toàn bộ đều choáng váng. Triệu Cẩm Thư là người đầu tiên nhảy dựng lên, không thể nào. Tiêu Mặc, cái thằng con nuôi đó, nó dựa vào cái gì? Nó đã cướp công lao của cha ta. Vũ thị, bà đã sớm sắp xếp ổn thỏa hết rồi đúng không? Sắp xếp cái gì? Tiêu Mặc cướp công lao của hầu ra sao? Cướp ư? Triệu Lập đánh thua trận, Tiêu Mặc đánh thắng trận, thế này gọi là cướp của các người sao? Bà, cái đầu độc phụ này, ta độc ác. Ngươi và Triệu Lập, Diêu Vân cùng nhau lừa gạt ta suốt 20 năm, các người mới là độc ác. Đứa con do ngươi sinh ra, ta đã thay ngươi nuôi dưỡng suốt 20 năm. Người đàn ông của ngươi, ta thay ngươi giữ nhà 20 năm. Tỷ tỷ, đừng có gọi ta là tỷ tỷ. Ta không có đứa muội muội như ngươi. Mẫu thân,
Chúng ta đi đâu? Trở về nhà họ Vũ. Cái hầu phủ này thật là chướng khí mù mù, lỗi, cần xác nhận. Vũ gia lão trạch nằm ở phía đông kinh, cấu trúc 3 tiến 3 gia, còn lớn hơn cả hầu phủ. Mẹ chồng sắp xếp cho ta một khoảng sân tốt nhất, đây là khoảng sân để dành cho con. Mẫu thân, Tiêu Mặc ở biên quan thế nào rồi? Nhớ nó rồi sao? Đâu có. Con nói là không có, mặt đỏ bừng hết cả lên rồi kìa. Mẫu thân, được rồi, không có. Vậy thư nó gửi về ta sẽ không đưa cho con xem nữa. Ha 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 ha. Phúc Nhi, gió biên quan rất lớn nhưng ta không thấy lạnh. Nàng yên tâm, ta không sao, đợi ta trở về. Ta đọc đi đọc lại 3 lần mới gấp gọn bức thư cất vào trong tay áo. Mẹ chồng đứng bên cạnh nhìn thấy, ý cười trên khóe miệng không tài nào giấu được. Mẫu thân cười gì vậy? Cười con đó. Ngoài miệng nói là không quan tâm, trong lòng lại lo lắng, nhớ nhung hơn bất kỳ ai. Không đáp lời. Gần đến ngày cuối năm, biên quan truyền đến tin tức đại tiệp. Tiêu Mặc liên tiếp phá được 7 tòa thành của Bắc địch. Bắc địch vương phải dâng thư đầu hàng, khao thưởng tam quân. Chiếu, Tiêu Mặc ban sư hồi triều Phụng Thiên Nguyên Soái, Bắc địch tới hàng. Ban sư hồi triều, khao thưởng tam quân. Phúc Nhi, nó sắp trở về rồi. Con có vui không? Dạ, tháng 3 hoa đào nở rộ. Đại quân khải hoàn, ta và mẹ chồng đứng ở cổng thành, nhìn đằng xa nơi đường chân trời bụi đất bay mù mịt, về rồi. Nam nhân cưỡi hắc mã đi tốt phía trước, thân khoác áo giáp, gương mặt cương nghị, trên mặt có một vết sẹo kéo dài xuống tận cằm. Tim ta bỗng chốc thắt lại. Tiêu Mặc từ trên lưng ngựa xoay người nhảy xuống, sải bước lớn đi đến trước mặt ta. Ta về rồi. Có đau không? Không đau. Chàng gạt người. Thật sự không đau mà. Nhìn thấy nàng rồi thì cái gì cũng không còn đau nữa. Nước mắt ta liền rơi xuống. Tiêu Mặc vươn tay lau nước mắt cho ta, trầm giọng nói, đừng khóc. Có biết bao nhiêu người đang nhìn kìa. Triệu Lập bị áp giải hồi quỳ ở giữa đại điện, trông giống hệt như một con chó nhà có tang. Thánh thượng liếc nhìn ông ta một cái. Triệu Lập, ngươi có biết tội không? Thần biết tội, thần phụ ân thánh tội đáng muôn chết. Ngươi quả thực tội đáng muôn chết. 3 vạn tướng sĩ vì ngươi mà bỏ mạng. Thái tử suýt chút nữa cũng bị ngươi hại chết. Ngươi chết 100 lần cũng không đủ đền tội. Bất quá, hôm nay là ngày tốt để của ngươi cho các công thần, cứ để sau rồi nghị xử. Tạ thánh thượng, tuyên Tiêu Mặc lên điện. Tiêu Mặc, lần này Khanh đã lập được đại công. Khanh muốn được ban thưởng thứ gì? Thần chia sẻ nỗi lo cùng thánh thượng, đó là việc trong phận sự, nào dám đòi hỏi ban thưởng. Công lao đáng thưởng thì vẫn phải thưởng. Trẫm phong Khanh làm trấn quốc đại tướng quân. Ban thưởng hoàng kim vạn lượng, dụng tạ thánh thượng long ân. 3 lần này quyên góp lương thảo, công lao không thể không nhắc tới. Trẫm cũng sẽ ban thưởng hậu hĩnh. Mẹ chồng bước lên một bước, bà không tiếp lời nhận thưởng, mà nói rằng, thánh thượng, thần phụ có một chuyện muốn cầu xin. Chuyện gì? Thần phụ muốn hòa ly. Vũ thị, bà điên rồi sao? Mẹ chồng nhìn cũng chẳng thèm. Thánh thượng nhíu mày. Tại sao lại muốn hòa ly? Xin thánh thượng quá mục. Thái giám nhận lấy trình lên. Thánh thượng liếc mắt nhìn, sắc mặt đột ngột thay đổi, lại đọc thêm mấy trang, tay bắt đầu run lên. Những chuyện này đều là sự thật sao? Thần phụ lấy tính mạng trên cổ ra đảm bảo, từng câu từng chữ đều là sự thật. Triệu Lập căn bản không hề bị thương. Những năm qua, ông ta và Diêu Vân đã sinh ra 4 đứa trẻ mà thần phụ đã nhận nuôi. Lão phu nhân là người một tay lên kế hoạch, thần phụ hoàn toàn bị lừa gạt, che mắt. Nuôi không con hộ bọn họ suốt 20 năm trời. Còn có chuyện nghiêm trọng hơn nữa, tả, lỗi, cần xác nhận. Triệu Lập thông đồng với địch, phản bội đất nước. Đây là mật thư Diêu Vân gửi cho Bắc địch vương, bên trên còn có ấn chương của Triệu Lập. Bản đồ bố phòng quân sự cũng là do ông ta đích thân giao cho Diêu Vân. Triệu Lập, ngươi còn có lời gì để biện bạch không? Thánh thượng, thần bị oan uổng là do Vũ thị hãm hại. Thần, hãm hại chứng cứ đã rõ rành ra đó, ngươi còn muốn chối cãi sao? Diêu Vân chính là công chúa của Bắc địch, nằm vùng ở Đại Chu suốt 20 năm nay. Đây là người do chính tay ngươi mang vào trong phủ. Ngươi nói cho thánh thượng nghe đi, ngươi rốt cuộc có biết thân phận thật sự của ả hay không? Triệu Lập há hốc miệng không thốt nên lời. Ông ta đương nhiên là biết rồi. Người đâu? Giải Diêu Vân lên đây. Khi Diêu Vân bị áp giải, đầu tóc rối bù, trên mặt có vết thương. Ả bị nhốt trong đại lao đã 3 ngày, đã sớm không còn dáng vẻ liễu yếu đào tơ như ngày xưa nữa. Ngươi là Bắc địch công chúa. Triệu Lập có biết thân phận của ngươi hay không? Diêu Vân liếc nhìn Triệu Lập một cái. Triệu Lập liều mạng ra hiệu cho Diêu Vân cười, nụ cười vô cùng thê lương. Ông ta biết,
ngay từ ngày đầu tiên hay cho một định viễn hầu, hay cho một bình Bắc đại nguyên soái, cưới phụ nữ của đại chu ta, lại giấu giếm nuôi dưỡng Bắc địch công chúa, ăn cả hai đầu, chiếm hết hai bên. Người đâu? Áp giải Triệu Lập vào Tử Lao. Những người khác thì làm thế nào? Mang ra chém đầu. Bọn chúng không phải là công tử, tiểu thư của hầu phủ, chỉ là con trai con gái nuôi do ta nhận về. Hiện tại ta và Triệu Lập đã hòa ly, bọn chúng không có tư cách tiếp tục ở lại hầu phủ nữa. Vậy thì cứ xử trí theo luật pháp đại chu. Triệu Cẩm Thư và những người khác lưu đày 3.000 dặm, vĩnh viễn không được quay về kinh thành. Sau khi yến tiệc phong thưởng kết thúc, ta cùng mẹ chồng quay trở về Vũ Gia lão trạch. Mẹ chồng ngồi xuống ghế, thở dài một hơi thật dài. Cuối cùng thì mọi chuyện cũng đã kết thúc rồi. Mẫu thân, người vẫn ổn chứ? Phúc Nhi, cảm ơn con. Cảm ơn con chuyện gì chứ? Cảm ơn con đã bằng lòng gả vào đây. Cảm ơn con đã giúp đỡ ta. Là mẫu thân đã giúp đỡ con mới đúng. Tiêu Mặc từ bên ngoài bước vào. Không có chuyện gì đâu. Vết thương trên mặt chàng còn đau không? Không đau nữa rồi. Thái y nói sẽ từ từ mở đi. Làm sao lại bị thương như vậy? Đánh trận thì chuyện đó là khó tránh. Được rồi, được rồi. Hai vợ chồng son các con từ từ nói chuyện đi. Ta phải đi xem bát canh trong bếp thế nào rồi. Mẫu thân. Phúc Nhi. Ta có chuyện muốn nói cho nàng biết. Chuyện gì vậy? Về chuyện của kiếp trước. Thôi bỏ đi, đợi vài mệt mỏi quá rồi. Nàng cứ nghỉ ngơi, cha không vặn hỏi thêm. Ta biết chắc chắn chàng sẽ nói ra. Khi tin tức người nhà họ Triệu bị lưu đày truyền về đến ta đang ngồi sưởi nắng ở ngoài sân, mẹ chồng từ trong phòng bước ra, trên tay bưng một bát canh. Mẫu thân, mùi vị bát canh này có chút kỳ lạ. Không kỳ lạ đâu, đây là thuốc an thai. An thai kinh nguyệt tháng trước của con chưa tới, quả thực là chưa tới hả? Con còn tưởng dạo gần đây xảy ra nhiều chuyện quá. Ta đã bảo đại phu tới bắt mạch rồi. Con đã có thai được 2 tháng. Con sắp làm mẹ rồi. Phúc Nhi. Phu nhân, 3 tỷ muội Triệu muốn chịu ít khổ cực, đã quyến rũ đám quan sai áp giải. Nói rõ xem. Ta nghe xong trong lòng cảm thấy một trận buồn nôn. Đương là tiểu thư hầu phủ lại luân lạc đến bước đường này. Triệu Cẩm Thư thì sao? Hắn ta phát điên rồi. Ngày nào cũng lải nhải mấy câu nói sằng bậy. Nói cái gì mà sai rồi, tất cả đều sai hết rồi. Lại còn nói là Phó Lâm Uyên bị cha hãm hại trở thành phế nhân, thì tự sát, ta và Linh Nhi quay về kế thừa gia nghiệp. Đó mới là đi đúng hướng. Phó Lâm Uyên tên gốc của Tiêu Mặc chính là Phó Lâm Uyên, trong hầu phủ vốn không có người nào biết đến cái tên này, bởi vì trước khi Tiêu Mặc được nhận nuôi, tên của chuyện này rõ ràng chỉ có mẹ chồng biết. Ngươi lui xuống trước đi. Mẫu thân, tên gốc của Tiêu Mặc có phải là Phó Lâm Uyên không? Khóe mắt đỏ hoe, bà nhìn sang phía Tiêu Mặc. Tiêu Mặc đứng lên đi đến trước mặt ta. Nàng nghe ta nói. Chàng nói trước đi. Ta và mẫu thân đều là những người được trọng sinh. Kiếp trước nàng được gả cho Triệu Cẩm Thư, hắn đối xử với nàng không tốt. Tô Uyển Nhi, không. Liễu Linh Nhi, ta cũng đã được đón vào trong. Nàng ở hầu phủ đã phải chịu đựng biết bao nhiêu tủi nhục. Về sau mẫu thân bị bệnh nằm liệt giường, đều là nhờ một tay nàng ngày đêm chăm sóc bà ấy. Mẫu thân tính tình hiếu cường, không muốn nên đã tự uống thuốc độc quyên sinh. Kiếp trước ta bị hãm hại, ở trên chiến trường chịu trọng thương, bị tàn phế, ta chỉ có thể không dám tới gần nàng, cũng không dám nói câu thích nàng. Kiếp này cho dù có phải liều mạng, ta cũng nhất định tiêu với nàng. Lần này, kiếp trước chàng không cưới ta, nhưng kiếp này chàng đã cưới ta rồi. Kiếp này nếu như chàng có bị tàn phế, ta sẽ chăm sóc cho chàng cả đời. Tiêu Mặc, ta cũng có một chuyện muốn nói cho chàng biết. Chuyện gì vậy? Chàng sắp được làm cha rồi. Phúc Nhi, cảm ơn nàng. Cảm ơn ta chuyện gì cơ?